Ở đây mưa mấy bữa ngập nước các bạn ơi. Ở bờ biển đó các bạn, trên bờ nè. Ngập nước. Ra biển chơi các bạn ơi, có gì quay cho các bạn coi. Đi nha các bạn, ra biển nè, biển ngoài kia không, biển ngoài đó, đó. Ở đây nó còn đóng dũng nữa các bạn. Này phao lưới biển đó các bạn, nó trôi vô nè. Đây mấy biển đó các bạn, nước nó lớn nó tấp vô đây, nước lớn nó vô tới đây các bạn. Còn bây giờ nó cạn nó ngoài xa các bạn. Đây có một bầy bò đó tắm biển các bạn ơi. Bò ra tới hôm nay tắm biển luôn các bạn. Nguyên vậy luôn các bạn. Bò cũng ra biển các bạn ơi. Bò à. Nguyên bầy ghê các bạn, nó dữ các bạn. Con bò đó, con bò chúa đẳng các bạn ơi, con bò chúa đẳng đó. Nó dữ lắm các bạn. Trên kia xe mấy anh cờ nè, anh cột cá các bạn, anh để nó đó. Leo lên cái này các bạn, leo lên cái đá này mới lên trên đây được. Đen đường đấu đấu đá các bạn.
có người câu các bạn. Đây là bờ kè đó các bạn. Này bờ kè. Câu cá. Cái này đường kè đá nha các bạn, nó kè cái này nè. Đây là dương nha các bạn, thằng dương nè. Dương không các bạn ơi. Đây mấy người câu các bạn. Trong kia là dừa các bạn. Nó trồng dừa đó các bạn, khu du lịch. Còn cái dương này, cái dương biển đó các bạn. Như này có người câu rồi. Như này... có người câu các bạn. À, đằng kia người. Bữa nay có cá không? À. Đổ đá này các bạn. Đổ đá đây nó kè con nó kè cái bờ biển đó các bạn, nó kè nó giữ cái bờ biển này, đổ đá đá lên cao mà thấy không. Trên này cái dương không các bạn ơi, trồng dương với dừa, ở trong kia dừa, ở đây là dương. Xa lắm các bạn.
con đường này mở rộng lắm, xa lắm, còn cái voi kè cái này biết bao nhiêu đá các bạn, nó đổ đá này không các bạn ơi, đá không nè. Đủ đá tảng này mới chịu nổi các bạn. Trời nó trong đẹp các bạn. Cây dương biển cái lá nè các bạn, cái lá này nè, không biết chỗ các bạn kêu bằng cái gì nhưng mà chỗ này kêu cái dương các bạn, nó từ tựa cái thông các bạn ơi nè, cái lá nè. Đó là cái con chút, trời có đục bự không nha, to to không ta, có đục không á, câu có đục không các bạn ơi, ở đây câu có đục không, đâu có đục không à.